Come on, everyone. According to Psalm 137, let us sing the Lord's song in our strange lands of our pandemics 2020. For the Lord is good. His mercy endures forever from generation to generation to generation. Today is the day of the Lord's salvation. Hallelujah, hallelujah. Anything happened in this world for a purpose, but our God, Jesus Christ, is in control. Let's put our trust in the Lord with all our heart, all our soul, all our strength, and lean not our standing. Hallelujah, hallelujah. By the river of Babylon, by the river of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remember Zion. She shall not be carried us away in captivity. Requires from us a song. Now how shall we sing the Lord's song? When we remember Zion,
of Babylon. There we sat down everywhere. We remember Zion by the river of Babylon. There we sat down. Yeah, we wept when we remember Zion. We hang our harps on the hillside in the midst thereof. For there they that carry us away, captive requires of us a song. And they that raise us up requires of us not, saying, sing us one of the song of Zion. How shall we sing the Lord's song in a trembling? If I tell you, still Jerusalem, let thy hands for God's healing. If I do not remember thee, let my tongue clear to the roof of my mouth. If I refer not Jerusalem, remember, Lord, the children of Edom in the day of Jerusalem, who sang and took great even to the foundation thereof. O daughter of Babylon, who art to be destroyed, happy shall we be that we work hard, be as thou hast said it. Happy shall we be that take and dash thy little one against the stones. Psalm 137. Thi Thiên 137. By the rivers of Babylon, there we sat down, yeah, we wept. When we remembered Zion, chúng tôi đang ngồi trên mé sông Babylon, bèn nhớ lại Zion và khóc. We hang our hearts upon the willows in the midst thereof. Chúng tôi treo đàn cầm chúng tôi trên cây dương liễu của sông ấy. For there they that carried us away, captives requires of us a song. And they that raises us requires of us much, saying, singing us one of the song of Zion. Vì ở đó những kẻ bắt chúng tôi làm phu tù có biểu chúng tôi hát sướng, kẻ cướp giật chúng tôi có đòi chúng tôi hát mừng, mà rằng hãy hát cho chúng ta một bài ca của Zion. How shall we sing the Lord's song in a strange land? Trên đất ngoại bang, chúng tôi làm sao hát được bài ca của Đức Giê-hô-va? If I forget thee, O Jerusalem, let my right hand forget her cunning. Hỡi Jerusalem, nếu ta quên ngươi, nguyện tay hữu ta quên tài năng nó đi. If I do not remember thee, let my tongue cleave to the root of my mouth. If I refer not Jerusalem above my chief joy. Nếu ta không nhớ đến ngươi, chẳng thích Jerusalem hơn sự vui vẻ nhất của ta, nguyện lưỡi ta dính ở nơi ổ gà. Remember, O Lord, the children of Edom in the day of Jerusalem, who said, raises, raises, even to the foundation thereof. Hỡi Đức Giê-hô-va, xin hãy nhớ lại các con cái Edom trong ngày Jerusalem. Chúng nó nói rằng, hãy hủy hoại cho đến tận nền nó đi. O daughter of Babylon, who are to be destroyed, happy shall he be that rewards thee as thou hast served us. Ở con cái Babylon, là kẻ phải hủy diệt, phước cho ngươi, báo cho ngươi tùy theo điều ác ngươi đã làm cho chúng ta. Happy shall he be that take and dash the little one against the stones.
phước cho người bắt con nhỏ ngươi đem chà nát chúng nó nơi hòn đá. Hallelujah. Psalm 137. Thi Thiên 137. By the rivers of Babylon, there we sat down, yeah, we wept when we remembered Zion. Chúng tôi đang ngồi trên mé sông Babylon, bèn nhớ lại Zion và khóc. We hang our hearts upon the willows in the midst thereof. Chúng tôi treo đàn cầm chúng tôi trên cây dương liễu của sông ấy. For there they that carried us away captive required of us a song, and they that wasted us required of us much, saying, singing us one of the song of giants. Vì ở đó những kẻ bắt chúng tôi làm phu tù có biểu chúng tôi hát sướng, kẻ cướp giật chúng tôi có đòi chúng tôi hát mừng, mà rằng hãy hát cho chúng ta một bài ca của Zion.